Xin chào các bạn. Để chăm sóc những cây hoa phong lan, nó có được nhiều hoa, luôn có được rất nhiều nụ hoa là điều ai cũng mong muốn. Hãy giúp cho cây có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. Khi cây có được bộ rễ khỏe thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất nhanh và hoa sẽ nở nhiều hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng mới bằng một loại phân bón mới. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh. Và bằng cách này, chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian. Các bạn có thể trồng cố định, hoặc chúng ta có thể dùng cách này để giúp cho những cây kém phát triển có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. So với những phương pháp truyền thống thì phương pháp này sẽ giúp cho các bạn phát triển được những cây hoa lan xanh tốt hơn. Nó luôn có nhiều hoa nở rộ và nó giúp cho những cây hoa lan phát triển khỏe mạnh. Các bạn có thể xem từ những cách mà mình đã chia sẻ, và điều này giúp cho cây có được nhiều nụ hoa. Hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ, lâu tàn, và nó luôn nở rộ quanh năm. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và khử trùng, rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta. Các bạn hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm bột nghệ. Bột nghệ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Nó là một trong những chất hữu cơ rất tuyệt vời. Các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan được kháng khuẩn khử trùng và cây được phục hồi rất nhanh. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi các bạn có một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng thì những cây hoa lan này, nếu các bạn thấy lá bị vàng hoặc đã bị hư thì chúng ta nên tiến hành thay chậu. Vì những cây hoa lan này được trồng trong môi trường công nghiệp, nó giữ ẩm rất nhiều. Và đây chính là nguyên nhân đã làm cho những cây hoa lan của chúng ta bị thối rễ rất nhanh chóng. Chất trồng rất ẩm. Khi mua về, các bạn nên để ở nơi mát 1 trong 2 ngày. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành thay chậu. Và cách làm này nó cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan đang yếu và kém phát triển của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển nhanh hơn. Những chiếc lá vàng này chúng ta nên gỡ bỏ ra.
Sau đó các bạn hãy kiểm tra, cắt bỏ tất cả những rễ thối và những rễ bị hư ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì chỉ còn sót lại một vài rễ ở đây cũng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan này. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Và khi phục hồi hoặc trồng những cây hoa lan mà nó đang bị yếu kém như thế này, thì việc đầu tiên là các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và chúng ta cần kiểm tra những chiếc rễ bị hư. Vì nếu các bạn không rửa sạch thì khi chúng ta phục hồi lại, những cây hoa lan này rất dễ bị nấm và nó làm cho cây bị hư. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau khô lại những chiếc lá này. Và cách làm này tuy đơn giản nhưng nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phục hồi rất nhanh chóng. Vì nếu lá bị nấm hoặc bị côn trùng bám vào đây thì cách làm này sẽ tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh cây. Sau khi nước nghệ đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và chúng ta hãy cho nước tỏi vào chung. Nó tạo thành một hỗn hợp dưỡng chất rất tốt cho những cây hoa lan phát triển. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm và chúng ta hãy lau những chiếc lá này. Cách làm này để giúp cho những cây hoa lan của các bạn khi phục hồi nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, và là một trong những phương pháp đơn giản nhất để giúp cho hoa lan được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Dưới mặt lá này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn hãy cho nước này vào.
Và các bạn cần để như thế này trong 25 phút. Nó giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh, cây được phục hồi rất tốt và khỏe mạnh hơn. Và phần nước còn lại này, các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta hãy dùng nó để lau cho những chiếc lá này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, khỏe mạnh hơn. Và cách làm này cũng sẽ hỗ trợ cho những cây hoa lan có lá bị héo hoặc yếu, thì cây sẽ dần được phục hồi phát triển rất nhanh chóng. Nó giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh. Hoặc các bạn có thể dùng nó để phun sương cho những chiếc lá. Và các bạn hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan yếu hoặc có lá bị vàng, nó sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn. Một trong những loại dưỡng chất rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển. Những chiếc lá mới sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Rễ sẽ phát triển rất tốt với loại dinh dưỡng này. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời cho những cây hoa lan phát triển. Sau đó các bạn hãy tưới nước này vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho rễ phát triển được nhanh chóng và luôn được khỏe mạnh. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời cho bất kỳ một cây hoa lan phát triển và được hồi sinh. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này những chiếc rễ đã hấp thụ được những dưỡng chất có từ dinh dưỡng này rất tốt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan có bộ rễ bị hư sẽ được phục hồi rất nhanh. Các bạn sử dụng bột quế. Chăm sóc hoa lan, bột quế rất quan trọng. Và nó là nguồn dinh dưỡng để giúp cho cây hồi sinh và phát triển rất tốt. Các bạn hãy bôi vào những phần này và những phần của cuốn lá. Khi các bạn làm cách này thì những phần này được kháng khuẩn, được bảo vệ rất tốt. Và nếu có những phần rễ bị hư thì chúng ta cũng bôi vào. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn. Và khi các bạn phục hồi lại thì hoa lan sẽ không bị thối trên những chiếc rễ như thế này. Và chúng ta hãy cho một ít vào phần lõi của cây. Sau đó các bạn để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong một ngày. Sau một ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ đã được khô lại, đây là điều kiện rất tốt để giúp chúng ta hồi sinh những cây hoa lan. Hoặc khi các bạn có trồng lại thì những chiếc rễ sẽ được bảo vệ. Các bạn có thể sử dụng chậu nhựa và chúng ta cho nước vào. Với cách làm này, những chiếc rễ sẽ được hút nước lên để giúp cho phần gốc của cây luôn giữ ẩm. Và nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn sử dụng nước và phun sương 5 ngày một lần. Và cách làm này để giúp cho cây không bị héo rũ.
Với phương pháp này, mình đã thực hiện thành công rất nhiều chậu hoa lan. Nó đã giúp cho những chiếc rễ phát triển. Các bạn sẽ thấy những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và có được rất nhiều rễ khỏe theo cách này. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ giúp cho rễ phát triển rất nhanh. Cây có được những chiếc lá xanh hơn, cứng cáp hơn. Hoặc các bạn cũng có thể trồng cố định trong môi trường trong nước theo cách này. Một phương pháp rất tuyệt vời. Khi các bạn trồng trong một khoảng thời gian dài, những chiếc rễ sẽ phát triển rất tốt. Và điều tuyệt vời là khi chúng ta dùng nước để trồng những cây hoa lan theo cách này, những chiếc rễ lâu dần sẽ quen với môi trường trong nước và chúng phát triển rất tốt. Đối với những cây hoa lan, rễ đóng vai trò rất quan trọng. Khi lá xanh và rễ khỏe thì cây sẽ có được nhiều hoa hơn. Các bạn có thể dùng cách này để chúng ta trồng những cây hoa lan thay thế cho cách trồng truyền thống. Rất tốt. Với những cây dù rất yếu ớt thì lá vẫn xanh và rễ vẫn phát triển. Một ưu điểm tuyệt vời khi các bạn sử dụng nước thì ngoài những chiếc rễ được hồi sinh, nó còn giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Lá rất xanh và rất khỏe. Các bạn có thể thay nước khi nước bị bẩn. Chúng ta cho nước mới vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước là đủ. Và bằng cách này, nó giúp cho những chiếc rễ hoạt động rất hiệu quả trong môi trường trong nước. Các bạn chỉ cần đặt cây ở nơi có ánh sáng. Và chúng ta thường xuyên kiểm tra bộ rễ. Nếu có những chiếc rễ bị hư hoặc bị thối, hãy cắt bỏ và thay nước. Một bộ rễ tuyệt vời cho bất kỳ những cây hoa lan nào các bạn muốn hồi sinh. Các bạn có thể xem thêm từ những phương pháp mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và có rất nhiều cách để các bạn lựa chọn riêng cho mình. Khi các bạn thấy bộ rễ phát triển tốt thì chúng ta sẽ tăng dần mực nước lên. Và bằng cách làm đơn giản này, rễ sẽ dài theo và nó rất phát triển. Các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh bằng cách này rất dễ. Thường các bạn hồi sinh những cây hoa lan như thế nào? Và các bạn trồng cố định như thế này. Chỉ với nước, lá vẫn xanh và phát triển rất tốt. Khi lá xanh, cây khỏe, hoa cũng sẽ nhiều hơn. Hy vọng từ những phương pháp đơn giản này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.